Kinh tế tuần hoàn. Môi trường là tài sản quý giá của toàn nhân loại. Khi nhận thức về môi trường ngày càng được phổ cập và phát triển, các lĩnh vực khác của xã hội như kinh tế, chính trị, văn hóa cũng đang dần chuyển mình với mục tiêu tiết kiệm và bảo vệ tài nguyên nói riêng, cũng như giữ gìn cho trái đất nói chung. Sáng kiến về phát triển xanh và bền vững đang nhận được sự chú ý của toàn cầu hiện nay chính là kinh tế tuần hoàn, Circular Economy. Trong podcast ngày hôm nay, hãy cùng look up model điểm sơ vài nét trong chủ đề nóng hổi này nhé. Kinh tế tuần hoàn đem lại 4 lợi ích cơ bản thông qua việc tận dụng tối đa các nguồn lực, bao gồm có tiết kiệm tài nguyên, bảo vệ môi trường, thúc đẩy phát triển kinh tế và cuối cùng là lợi ích xã hội. Đặc tính của kinh tế tuần hoàn là biến rác thải của ngành này thành nguồn tài nguyên của ngành kia, đồng thời góp phần làm giảm phát thải khí nhà kính và biến đổi khí hậu. Mô hình kinh tế tuần hoàn đưa một phần hoặc toàn bộ chất thải về vòng sản xuất cũ, cấu trúc lại và sử dụng lại, do đó góp phần làm giảm thiểu tiêu thụ nguyên liệu, thu hồi chất thải cho đầu vào sản xuất và giảm chi phí sản xuất cho các doanh nghiệp. Hiện nay ở Việt Nam, mô hình kinh tế tuần hoàn cũng đang bước đầu phát triển và tạo ra được những thành tựu nhất định. Khái niệm liên quan đến mô hình kinh tế tuần hoàn đã có ở Việt Nam từ cách đây 20 năm với những định danh khác nhau. Một ví dụ điển hình mà ở đây, mình tin chắc rằng các bạn đã từng nghe đến mô hình VAC, vườn ao chuồng rồi đúng không? Một mô hình mà chúng ta áp dụng khá là thành công. Ngoài ra thì còn có các khái niệm như là khu công nghiệp sinh thái, sản xuất sạch hơn, không phát thải, tái chế, tái sử dụng, tái sản xuất. Một phần của kinh tế tuần hoàn cũng được đề cập trong nhiều thời gian qua. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vườn ao chuồng là hình thức canh tác nông nghiệp kết hợp giữa trồng trọt, chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản. Mô hình vườn ao chuồng VAC là một hệ thống sản xuất nông nghiệp bao gồm vườn là chỉ các hoạt động trồng trọt trong vườn, nương rẫy, trên đồng hoặc mở rộng hơn là trồng rừng. Ao chỉ các hoạt động đánh bắt, nuôi trồng các loại thủy hải sản như tôm, cua, cá trong ao, hồ, sông, suối, biển. Chuồng là chỉ các hoạt động chăn nuôi gia cầm, gia súc như nuôi gà, vịt, lợn, bò. Trong môi trường với sự tác động qua lại của các hình thức trên tạo nên một hệ thống khép kín. Các thành phần trong mô hình này có sự hỗ trợ cho sự phát triển lẫn nhau. Thành phần này sẽ cung cấp một phần đầu vào cho thành phần kia phát triển. Đây chính là một ứng dụng nguyên lý quan trọng trong canh tác nông nghiệp bền vững. Thứ hai là nguyên liệu xanh. Nguyên liệu xanh đang dần trở thành xu thế trong lĩnh vực thời trang và thương mại. Các hàng hóa may mặc đang bước đầu sử dụng những nguyên liệu xuất phát từ tự nhiên với giá thành rẻ, chất lượng tốt, đảm bảo sức khỏe cho người sử dụng và thân thiện với môi trường. Điển hình trong lĩnh vực thương mại, việc thay thế hoàn toàn ống hút nhựa sang ống hút giấy và việc sử dụng nhựa tái chế rPET của công ty Nestle Việt Nam cũng như việc sử dụng giấy, nhựa tái chế của Heineken Việt Nam đã cho thấy việc quyết tâm bảo vệ môi trường, giảm thiểu rác thải và bước đầu tiếp cận nền kinh tế tuần hoàn tái chế nguyên liệu của Việt Nam. Kinh tế tuần hoàn chính là giải pháp cho con đường chính hướng đến nền kinh tế carbon thấp của đất nước. Thứ ba là mô hình phát triển trang trại bò sữa thân thiện với môi trường. Với doanh nghiệp đầu tư là Vinamilk có các hoạt động đầu tư các trang thiết bị hiện đại của Nhật, Mỹ, châu Âu như các hệ thống làm mát, vệ sinh chuồng trại tự động, công nghệ thu gom xử lý chất thải biogas. Phân bò sẽ được phân về nơi ủ, sau đó đưa ra các cánh đồng cải tạo đất. Phần nước được đưa về hầm biogas để sinh ra khí metan là khí đốt sinh học được các trang trại đun nước và thanh trùng sữa bò hàng ngày. Trong tương lai có thể sử dụng cho hệ thống sấy cỏ khô. Về tác động, phân và nước thải tái sử dụng sẽ giúp cho môi trường trang trại ngày càng tốt lên, hơn nữa sẽ giúp cho bò khỏe mạnh, hình thành môi trường chăn nuôi lý tưởng như một resort. Sử dụng nguồn phân hữu cơ giúp cho đất hồi sinh và cỏ mọc nhanh hơn, đem lại nguồn thức ăn chất lượng cao cho bò. Khí đốt sinh học sẽ giúp cho bảo vệ môi trường và tiết kiệm điện. Tuy nhiên, việc áp dụng triệt để và hoàn toàn, Việt Nam vẫn vấp phải nhiều thách thức và rào cản lớn nhất chính là trang thiết bị, nền tảng nòng cốt để chuyển sang kinh tế tuần hoàn. Kinh tế tuần hoàn gắn liền với sự đổi mới về công nghệ và thiết kế mô hình. Trong khi đó, Việt Nam là một nước đang phát triển, công nghệ còn thô sơ, lạc hậu, chưa có sự cải tiến và sáng tạo vượt bậc. Kết lại, với podcast này, chúng mình mong rằng mọi người đã có một cái nhìn tổng quan hơn về mối quan hệ giữa môi trường và sự phát triển kinh tế, cũng như là mô hình kinh tế toàn cầu. Hy vọng rằng đây sẽ là một podcast hữu ích với các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở tập sau nha. Bye bye!